Hey guys, here's a demo of the Klipsch reference R-50Ms. These are wall-mounted speakers, and they should be hooked up for the sides for surround and rear. So about a set of two, a pair of two. So just to check it out. Yeah, they're nice speakers, and they're right now currently have it hooked up as the front sides. So surround front and surround fronts, right and left. Okay, so we'll test out the audio, and these are the fronts right now, the reference Premier, and here's the Infinity 10-inch sub. Okay, we'll give this an audio test only, so nothing to do with any review. It's just a reference to test out these speakers. And here's a song. Okay, from the front. Okay, we're gonna turn up the volume a bit. Trôi đi và quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình đừng tiếc nuối ân tình, yêu chia cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó, mộng đẹp mơ ngỡ dìu nhau lối đi về, ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng câu thêm yêu một đời càng thêm yêu duyên. Okay, so 400 watts per channel. Crossover is, what is it, 23 to 52 hertz. So magnetically shielded, so fire it up. Let's crank it up a bit. Here it goes. Trôi qua trong nhau thương mình còn chi cho nhau nếu mà kia gặp gỡ xin thứ mong đẹp muôn thuở dù có quá ngàn giông tố vì giấc mơ này ngàn đời khó phai. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau hướng đến chính mình tình nồng ấm ngôi chân thật yêu dấu những ân tình thơ ấu. Trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu.
tiêu sáo những ân tình thơ ấu vẽ trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ